Rồi, xin chào Thảo đã tham gia ở video ngày hôm nay. À, rất cảm ơn Thảo đã nhận lời tham gia cái video đầu tiên trò chuyện với các bạn bè của anh trong chuỗi series này. Như đã trao đổi trước với Thảo ấy, thì mình sẽ hôm nay chủ đề của mình sẽ liên quan rất là nhiều đến cái cuộc sống và trải nghiệm của em tại Mỹ. Bởi vì hiện tại em cũng đang sống ở Mỹ tới đây là gần gần 2 năm rồi đúng không? Gần 3 năm rồi, Ồ, gần 3 trời. năm rồi. Wow, yeah, so long. Rồi, thế để bắt đầu chương trình thì chúng ta sẽ bắt đầu bằng một câu hỏi. Em có thể giới thiệu, suy nghĩ và giới thiệu về bản thân mình bằng 5 cụm từ hoặc là keyword được không? Ừm. Chào mọi người, mình là Thảo, mình là Fulbrighter chung batch với lại Xander. 5 từ khóa về bản thân mình, đầu tiên chắc sẽ là Learning Designer, tại Ừ, vì đây là công việc hiện tại của mình và cũng là ngành học mà mình theo đuổi trong thời gian mình học ở Mỹ. ừ, Keyword thứ hai của em là Educator, mình là một người đam mê về giáo dục và có niềm tin rằng giáo dục sẽ thay đổi con người và mang đến những cơ hội tốt đẹp hơn cho cuộc ừ, sống. Keyword thứ ba là The Wondrous. Một người lang thang thì mình hông dám nhận mình là nomad, tại mình thấy cuộc sống, nomadic lifestyle không hẳn là mình lắm, nhưng mà mình là một người thích lang thang, thích rong ruổi ở nhiều nơi. Ngay cả trong cái thành phố hiện tại mình đang sinh sống thì mình cũng có thói quen là, đi dạo, đi lang thang ở một vài con đường bất kỳ ừ. để nhìn xem là có điều gì thú vị đang chờ đón mình hay không. Nên từ khóa thứ ba là The Wondrous. Từ khóa thứ tư chắc là Global Citizen, mình đã có cơ hội sống và làm việc ở hơn 2 quốc gia. Mình có một thời gian làm việc ở Hồng Kông, có một thời gian ngắn làm việc ở Đài Loan và hiện tại là ở Mỹ. Mình thấy là mình có được rất là nhiều trải nghiệm và góc nhìn ở nhiều nền văn hóa khác nhau. Và Global Citizen cũng là một cái mong muốn của mình, được trở thành một công dân toàn cầu, có dịp đi khắp nơi và được, học hỏi về nhiều nền văn hóa khác nhau. Ừm. Từ khóa cuối cùng là Overthinker. Mạnh vào chữ overthink. Mình là người, nghĩ rất nhiều, sau 9 giờ tối trở đi là não bắt đầu bật công tắc, nghĩ về nhiều thứ lan man, các suy nghĩ bắt đầu đi chạy theo nhiều hướng. Nên mình nghĩ cũng là một cái từ khóa thú vị, về bản thân mình là người, có nhiều suy tư, nhiều trăn trở. Ừm. Anh rất là ấn tượng với cái từ khóa cuối cùng của em, tại vì là nó sẽ anh cảm giác là nó sẽ liên quan rất là nhiều đến cái chủ đề ngày hôm nay á. Tại vì là bởi vì mình sống ở Mỹ 3 năm rồi, một cái nơi đất nước nó xa lạ, thì cái việc mà mình overthink hoặc là mình trải nghiệm những cái thứ tệ và tốt đẹp thì nó sẽ ảnh hưởng mình rất là nhiều, hoặc rất là khác biệt với những cái bạn khác. Ok, thì tí nữa mình sẽ thảo luận thêm về những cái này để xem là em overthink đến mức nào. Ờm, Câu hỏi thứ hai thì anh cũng đã trao đổi trước thì anh mong muốn là những cái khách mời của anh sẽ mang đến podcast video một cái đồ vật mà họ cảm thấy là đang đại diện cho bản thân họ hiện tại. Thì cái đồ vật hôm nay mà em mang đến cho cái talk này là gì? Ừm. Ờm, em tìm mãi, tại vì, 3 năm thì có rất là nhiều thứ gắn bó với mình và có rất là nhiều trải nghiệm mà, gọi là, becoming experience của mình. Ừ, Mà, tình cờ trước lúc vào buổi chiều nay thì em tìm được cái món đồ này. Cái ừ, này là một, khung tranh với một cái quote tên là "Bloom where you are planted." ừ. Thì cái khung tranh này là một món quà của một bạn sinh viên Ấn Độ tặng cho em vào, Wow. trong một cái chương trình, cho sinh viên mà em tổ chức tại trường. Thì sau khi mà đọc câu hỏi của Sander cho cái vlog lần này á, và nghĩ về cái hành trình của mình trong 3 năm qua thì em thấy câu này là một câu mà thể hiện rất là rõ tinh thần, và những cái trải nghiệm của em trong trong suốt 3 năm vừa qua đó là, đặt đâu mọc đấy, đặt nào thì cũng cũng phải sẽ học cách để sinh tồn Ừ, và để, tồn tại, để tỏa sáng là ừ, survive and thrive. ừ, Đúng, ừ, hôm nay ha. đã quá à. Chuẩn chuẩn chuẩn, tinh thần quá. Ok, rồi. Thế trước khi mình đi vào những cái câu hỏi mà nó rất là cụ thể liên quan đến trải nghiệm của em trong vòng gần 3 năm ở Mỹ như vậy, mình sẽ có một cái hoạt động để cho em có thể làm trong lúc mà mình cùng thảo luận. Cái hoạt động này nó sẽ là nếu mà em có giấy hoặc là iPad và bút thì em có thể cầm bên mình. Thì sau đó thì trong cái quá trình mà mình trao đổi với nhau qua lại liên quan đến cái trải nghiệm của em thì em hoàn toàn có thể vẽ này, take note này, hoặc là làm bất cứ điều gì trên cái trang giấy mà em đang có đấy. Thì đến cuối buổi thì mình sẽ nhìn lại cái trang vẽ của em, đây là mình đã vẽ những gì, mình liên tưởng những cái gì đến những cái thứ mà mình trao đổi với nhau. Ok. Rồi, Ừ. yeah. Ok, good good good. Um, Thế thì đầu tiên thì mình sẽ trao đổi với nhau về những cái thời gian đầu tiên em sang Mỹ. Thì chúng ta đều bắt đầu cái hành trình bước chân sang Mỹ là học sinh đúng không? Là sinh viên chứ, là sinh viên một cái trường đại học của Mỹ. Thế thì bây giờ mình thử nghĩ lại những cái thời gian mà trước cả 3 năm ở Mỹ đi.
tại vì là mình còn cả 1 năm khi mà mình nhận được học bổng, mình chuẩn bị cho cái quá trình đi Mỹ, đúng không? Thế thì, trước khi mà em đi sang Mỹ á, thì em đã phải chuẩn bị gì về về mặt tinh thần, và có cái cú sốc nào mà em, vẫn gặp phải, dù dù là em đã có chuẩn bị trước khi sang Mỹ không? Ừm. Em nghĩ em nhớ là sau khi mình đạt học bổng xong thì, mình bắt đầu bước vào một cái guồng, thi cử để chuẩn bị các hồ sơ cần thiết cho việc, apply vào trường, đúng hông? Em nhớ là mình có học GRE, mình cũng chuẩn bị rất là nhiều về mặt ngôn ngữ. Em cũng có xem trước chương trình học của em ở Mỹ. Lúc đó hơi sốc nhẹ vì phát hiện ra là có 2 môn lập trình mà bản thân em là người học education, em hổng có một chút background gì về tech hết. Nên là, em nhớ là hồi đó em có một đoạn panic nhẹ khi mà Ừm, biết là sẽ phải học programming. Ờm, thì trong một cái buổi trò chuyện với một anh alumni thì anh rất là tỉnh, anh kêu: "Ủa, thì em còn thời gian mà, thì em học đi." Nên là 3 tháng hè đó em dành ra để bắt đầu học lập trình, học mấy cái thứ cơ bản như là HTML, CSS. ừm, Ờm, cũng là một thứ mà em chuẩn bị hành trang trước khi đi du học. Về mặt cuộc sống, em cũng có bắt đầu hỏi thăm lân la rất là nhiều người, ờ, về về cuộc sống ở Mỹ như thế nào, ừm, mình sẽ cần chuẩn bị những gì. Mà thực ra đúng là có những thứ mà unknown á, Sandra, ừm, em cảm giác là chắc là tại bản thân em gia đình em thì không có ai học ở nước ngoài hoặc là từng sống ở nước ngoài hết, nên là mình không có được cái sự chỉ dẫn và ừm, cũng không có được cái sự hình dung cụ thể xem là, nó sẽ như thế nào á. Về thí dụ như chuyện tìm nhà đi, thì ở ừm, châu Á em thấy tìm nhà rất là dễ luôn, mình chỉ cần tìm đến một cái nơi đó, xong mình đặt cọc, mình nói chuyện với chủ nhà, xong mình ký hợp đồng là xong. Nhưng mà ở Mỹ, một trong những cú sốc đầu tiên và lớn nhất của em là việc tìm nhà ở New York, ừm, tại vì nó rất là khó khăn, nó có rất ừm, là nhiều cái yêu cầu về chứng minh tài chính nè, chứng ừm, minh thu nhập nè, xong rồi phải có credit history, ừm, rồi hoặc là phải có người đứng ra làm người bảo lãnh cho mình nữa. Nên là có một giai đoạn em tưởng là "Trời ơi, chết rồi, có khi nào mà không tìm được nhà ở New York luôn không?" Và sẽ có những cái nỗi lo đó mà không ai trong gia đình hoặc là những người thân của mình ừm, có thể trả lời được cho mình á. Thì đó là, những thứ em đã chuẩn bị cũng như là những thứ mà em cảm giác như là có hỏi, có tham khảo kinh nghiệm mình vẫn không hình dung ra được là nó ừm, sẽ như thế nào. ừm. Thế thì, cái lúc mà bước chân sang Mỹ á, thì mình có, tất nhiên là mình đây đây là lần đầu tiên sang một cái quốc gia mới mà sống một thời gian dài như vậy á, thì, anh nghĩ là những cái thứ mà mình có thể lưu lại được mà giúp mình, tiến lên ấy là những cái kỷ niệm đẹp ấy. Thế bây giờ nếu mà phải nghĩ về 3 cái kỷ niệm mà đẹp của em ở Mỹ á, thì em sẽ lựa chọn những kỷ niệm nào? 3 năm là rất là nhiều kỷ niệm đấy, nhưng mà ví dụ chọn 3 cái thôi. Ừm, ừm, em nghĩ tự nhiên nghe câu này em sẽ nhớ đến những cái chuyến road trip mà Ừm, em được đi với lại bạn bè ở ừm, Mỹ. Thiên nhiên ở Mỹ là một cái có rất là nhiều cảnh thiên nhiên hùng vĩ mà mình chưa từng ừm, thấy hoặc là sẽ có cơ hội thấy ở châu Á, ừm, ví dụ như là Grand Canyon, ừm, là những cái sa mạc ở California, Death Valley ở ừm, California. Lúc đó mình cảm thấy mình đứng giữa thiên nhiên và "Ôi, thế giới này thật là đẹp quá!" ừm, kiểu, "Ôi, cuộc sống thật đẹp, gần thiên nhiên thì thư giãn." Ờm, cái thứ hai em nghĩ là, cuộc sống ở New York cho em rất là nhiều cơ hội về nghề nghiệp mà em không nghĩ là em chưa từng nghĩ là mình có thể chạm tới được, ví dụ như ừm, là được làm trong trường đại học Columbia chẳng hạn. ừm, Còn nhớ cái khoảnh khắc mà em nhận được offer letter, và cảm thấy là, bao nhiêu cố gắng của mình, tất cả những nỗ lực của mình, giấc mơ của mình đã trở thành hiện thực, cũng là ừm, một khoảnh đáng nhớ. Còn gì nữa ta? Một khoảnh khắc đáng nhớ thứ ba gần đây nhất là lúc em được đi báo cáo ở hội thảo ở California. Thì, hôm đó em với lại, đồng nghiệp của em báo cáo về chủ đề là làm sao để chuẩn bị kỹ năng tài chính cho sinh viên thế hệ đầu, ừm, thế hệ đầu tiên first gen students. Thì, cái hội thảo đó là một cái hội thảo đáng nhớ vì lúc đó là em cũng kể lại y chang những cái em vừa kể cho Sander là những cái khó khăn khi mà sinh viên quốc tế mới bước qua Mỹ, rồi họ rất thiếu hệ thống tài chính nó rất là khác nhau. Ví dụ ở Việt Nam thì 2 năm về trước thì mọi người xài cash nhiều, ừm, bây giờ thì em thấy mọi người bắt đầu xài credit nhiều hơn, nhưng mà so với Mỹ á thì mọi người sẽ chuộng xài credit hơn. Thì đó, những cái điểm khác biệt nho nhỏ như vậy có thể là một cái trở ngại lớn cho các bạn sinh viên, đặc biệt là sinh viên quốc tế mà là sinh viên thế hệ đầu là first gen students. ừm, Thì đó là một cái khoảnh khắc mà em thấy được trong mắt participants, cảm giác là, ta chưa từng nghĩ đến cái vấn đề này và có ừm, rất là nhiều câu hỏi đặt ra cho em. Và sau đó thì, có rất là nhiều cơ hội đến với em sau đó, ví dụ như là một, lời mời để đi present cho sinh viên, first gen ở một cái trường khác ừm, và một lời mời xuất bản, publish một cái chapter về chủ đề đó. Thì ừm, em thấy là, có những cái khoảnh khắc mà mình cảm thấy là những cái trải nghiệm của mình có thể truyền cảm hứng cho ai đó hoặc là khiến cuộc sống của ai đó dễ dàng hơn. ừm. Ô nice. Thế thì bây giờ nếu mà phải nghĩ về những cái, 3 cái trải nghiệm mà rất là tệ của em, mà mỗi lần em nghĩ về em chỉ muốn về nước thôi ấy,
Tại vì là chúng mình nghĩa là trong, mấy năm học với nhau là chúng mình có, nói chuyện rất là nhiều lần, cảm giảm những cái trải nghiệm rất là tệ, đúng không? Chỉ muốn, phát điên Yeah. lên ở Mỹ. Thế ví dụ nếu mà phải lựa chọn 3 cái trải nghiệm kiểu, em cảm giác là gần đến cái bờ vực là tôi không thể chịu đựng được nữa rồi, thì em sẽ chọn những cái trải nghiệm gì? Trải nghiệm mà sharing nhà Ừm. sharing nhà với lại người khác là một trải nghiệm khá là thú vị Ừm, với em. Ờm, em nghĩ là hồi lúc em ở Hồng Kông thì thực ra là cũng sống với lại bạn cùng nhà, cũng có roommate, nhưng mà ở Mỹ em cảm giác là tại vì mọi người cái demographic nó đa dạng hơn á, nên là, ờm, có rất là nhiều hiểu nhầm trong lúc mình sống với lại một người khác. Và em nhớ học kỳ 1 năm 2 hông, học vào mùa hè năm thứ nhất thì em phải chuyển nhà tại vì hết hợp đồng. ừm, Thì em chuyển vào một cái căn hộ đó nó bị nó có rất là nhiều vấn đề, kiểu như là, mọi người không chịu dọn dẹp, rồi nhà hè có gián và có chuột nữa, nên ừm, là mùa hè đó em bị khủng hoảng rất là nhiều về chuyện là cái môi trường sống nó không có đảm bảo. ừm, Ờ, trải nghiệm tồi tệ thứ hai, đối với em chắc là việc đến học kỳ đầu năm thứ nhất, em nhận ra là tất cả các bạn ở trong lớp em đều có offer internship và mình oh, thì chưa, mình vẫn dilly dally oh và lúc đó no! mình mới nhận. Lúc đó mới nhận ra là, mọi người aggressive như thế nào, nghĩa Ừm, là mọi người có cái head start rất là sớm, ừm, mọi người chuẩn bị rất là nhiều và rất là chăm chỉ và rất là đầu tư vào vào cái việc cái con đường sự nghiệp của mình. Khác với những gì em tưởng tượng, em nghĩ là, năm nhất thì mình sẽ tập trung vào việc học, đúng hông? Mình sẽ có cố gắng làm bài tốt, đọc thật là nhiều sách, viết thật là nhiều bài paper và đảm bảo làm sao cho điểm của mình tốt. Nhưng mà các bạn xung quanh em thì em thấy là, mình mới nhận ra là, họ họ think in longer term á, họ nhìn về đường dài nhiều hơn. Thì đó là cái khoảnh khắc mà em nhận ra là, mình phải game plan lại cái chiến thuật của mình ừm, đối với cái hành của mình. ừm, Và trải nghiệm thứ ba cũng liên quan luôn, đó chính là câu chuyện tìm việc. Trời ơi, cái trải nghiệm tìm việc ở Mỹ là một trong những cái trải nghiệm traumatizing nhất cuộc đời em. Trời ơi! Ý là mình cũng đã bị rejection, đúng hông? Nhưng mà cái sự từ chối nó nhiều và nó liên tục đến ừm, nỗi mà em, kiểu, luôn luôn doubt bản thân là "Trời ơi, ừm, mình tệ như vậy sao? Mình có bao giờ mình sẽ làm được hông? Mình chắc là sẽ không thể nào cạnh tranh được với lại các bạn ở đây." ừm, Và cảm giác đó là một cảm giác rất là tệ. ừm. Thế thì bây giờ mình đi vào cái, cái câu chuyện, thứ ba một tí là cái câu chuyện mà mình đi phỏng vấn, tại vì là nó sẽ liên quan đến cái việc là mình đến cái giai đoạn mà mình phải chuyển từ học sinh sang sinh viên sang đi làm, đúng không? Thế thì, em có thể nói cụ thể hơn, rõ hơn về cái quá trình mà đi tìm việc của em không? Nghĩa là em bị reject như thế nào và em làm thế nào để land được con job nhỉ? Thật ra là như em có nói là em nhận ra là phải invest vào cái chuyện tìm job từ Ừm, sớm, ừm, hông phải là đợi đến khi tốt nghiệp thì mới bắt đầu đi tìm. Từ từ lúc mà em nhận ra là, trời ơi, đồng bọn quanh mình đã bắt đầu bắt đầu cái công cuộc job hunt thì em cũng, kiểu, hối hả theo. Thì mùa hè năm nhất là em bắt đầu đi intern, đúng hông? ừm, Xong rồi tới, năm 2 là em bắt đầu làm các công việc ở trường với hy vọng là mình có thể có một cái vị trí sau khi mà mình tốt nghiệp. Nhưng mà cuộc đời không như là mơ. Cái job mà em đang làm ở trường á thì, ờ, không có đủ funding để giữ em lại, ừm, cho nên là em mới phải apply các chỗ khác. Và cái giai đoạn em còn nhớ cái tháng tốt nghiệp là tháng tháng của mình là tháng 5 đúng hông? ừm, Kiểu, mọi người lúc nào cũng sẽ "Oh, congrats!" Kiểu, "So excited for your next chapter." Còn em thì, kiểu, buồn ơi là buồn mà rất là lo á, tại vì mình không biết là mình sẽ đi về đâu. ừm, Em nộp đơn rất là nhiều, em nhớ là, kiểu như, cái khoảng thời gian đó sáng dậy là nộp đơn, xong rồi đi tìm job, rồi sửa lại CV, rồi viết cover letter, xong rồi cứ gửi chắc phải cả trăm đơn luôn á. ừm, Thì, mình càng gửi thì mình lại càng nhận lại nhiều reject, cứ gửi xong rồi sáng dậy lại nhận rejection letter, sáng gửi rồi sáng hôm sau lại nhận rejection letter. Suốt một cái thời gian dài, sau đó em đi một cái fellowship ngắn ở Chicago. ừm, Xong rồi trong cái khoảng thời gian đó thì mình cứ vừa làm cái job hiện tại của em thời điểm đó ở Chicago, buổi tối thì đó lại tiếp tục cái cycle apply job rồi reach out đến nhiều người để network, xin ừm, referral, ừm, xin coffee chat, ừm, cho đến tận tháng 7 thì em cảm giác là nó mới khởi sắc hơn một tí xíu là mới có được một vài offer phỏng vấn. ừm, Và có một vài công việc phù hợp với mình. Thì đoạn tháng 7 tháng 8 năm ngoái thì em mới bắt đầu có nhận được offer để interview và ừm, chủ yếu là trường. ừm, Thì phỏng vấn xong rồi mình lại tiếp tục deal với những câu hỏi là "Thế visa của mày là visa gì? ừm, Mày ở đây được bao lâu?" ừm. Ờm,
mình cứ cảm giác là sẽ luôn có một cái blockage gì đó cho mình trên cái con đường sự nghiệp. Ừm, Thì đến mãi cuối tháng 8 đâu, cuối tháng đầu tháng 8 thì em mới, apply vào cái job hiện tại tại Columbia và em cũng reach out đến cô giáo cũ của em, cô giáo sư cũ của em để nhờ làm referral ừm, cho. ừm, Thì, may mắn là được vào phỏng vấn xong rồi qua 3 vòng, ừm, 3 vòng phỏng vấn với lại supervisor, phỏng vấn và làm bài test kỹ năng, xong rồi phỏng vấn với team lớn, rồi phỏng vấn với HR ừm. thì nhận được. Và điểm, làm đến cái ngày mà em nhận được offer của Columbia rồi thì đó là một cái sự nhẹ nhõm rất là lớn mà, kiểu, em cảm giác như sếp em gọi điện báo là "Tụi tao rất là thích mày và tụi tao muốn offer cái job này cho mày." Mà em cảm tưởng như là em sắp gục và em khóc ở trên đường luôn, tại vì quá là mệt mỏi. Thế lúc đấy lúc nhận được tin là đang ở đâu? Em đang đi bộ ở trên đường chuẩn bị tới Wow, quán cà phê. wow! Chắc là lúc lúc đấy chắc phải đi vào quán cà phê ăn mừng luôn, Thật rất là kinh khủng. yeah, mình hông có vui được luôn á, lúc đó là chỉ cảm thấy là "Trời, xong rồi, Rồi, không việc. hông có ừm. Thế thì, ví dụ trong cái quá trình đấy thì em nghĩ là cái điều gì là khó khăn nhất? Nghĩa là trong suốt cái quá trình tìm việc đấy thì cái gì là khó khăn nhất? Em thấy cảm giác hoài nghi bản thân mình là Ừm, khó khăn nhất, cái khó khăn nhất. đây đúng là thể hiện cái sự overthinking này, đúng không? Nghĩa là constantly lúc nào mình cũng nghĩ là trong trạng thái là "Ô, tôi không làm được." Yeah. Ờ, thế thì, thế em nghĩ là, anh cũng, kiểu là, một người overthink ấy, thì anh sẽ hiểu là cái cảm giác là tất nhiên là mình vẫn làm nhưng mà mình đồng thời là mình có rất là nhiều suy nghĩ trong đầu á. Thế thì, làm thế nào để em có thể vượt qua cái cảm giác đấy? Ví dụ tất nhiên là mình có bản thân mình, nhưng mà em có nghĩ là mình có những cái, sự trợ giúp nào khác hoặc là sự động viên nào khác từ những cái yếu tố bên ngoài không? Ừm. Em nghĩ em khá là may mắn khi mà, ờ, có được những người bạn ở đây, là một cái chỗ dựa tinh thần lớn cho em. Ừm, Thực ra là bạn cùng nhà của em là chỗ dựa tinh thần lớn nhất của em, động viên em rất là nhiều. Bản thân bạn cũng là immigrant nên bạn hiểu được một phần những cái khó khăn khi mà mình là sinh viên quốc tế phải trải qua. ừm, Ờm, và bạn cũng có được nhiều góc nhìn từ từ một người đã sống ở Mỹ lâu năm và đã trải qua cái thị trường này rồi á, thì bạn ừm. cho em rất là nhiều lời khuyên hữu ích trong cái quá trình tìm việc. Thì em nghĩ là em rất rất là may mắn khi khi có được bạn. Ừm. Bây giờ mình đổi không khí một chút, mình sẽ chơi một cái game. Mình sẽ chơi một cái game tên là Cánh cửa cầu thang bóng tối. Thế thì anh sẽ hỏi Thảo Phương một số cái, câu hỏi, xong rồi em sẽ liên tưởng trong cái tình huống đấy thì em sẽ làm gì nhá. Xong rồi mình sẽ, xem là những cái thứ mà em lựa chọn nó sẽ nói gì về em. OK. Thế bây giờ mình hãy tưởng tượng là mình đang đi trong một khu rừng yên tĩnh vào một buổi chiều mát trời. Ánh nắng lặng lẽ xuyên qua những tán lá và bạn cảm thấy mình đang đến gần một điều gì đó rất là lạ. Giữa rừng sâu, bạn đã thấy một căn nhà cũ kỹ bằng đá, không có dấu hiệu người sinh sống. Bạn tiến lại gần, tay nắm cửa treo lủng lẳng một chiếc chìa khóa kim loại. Bạn cầm lấy chiếc chìa khóa và mở cửa. Thế bạn thấy cánh cửa trông như thế nào? À, màu sắc, chất liệu, hoa văn, cảm xúc của bạn khi đứng trước nó? Ừm, em thấy nó là một cái cánh cửa gỗ Ừm, đơn giản, ừm, được màu xanh lá cây, ừm, nhưng mà nó đã khá cũ rồi nên là có một số vệt xước ở trên cái cánh cửa đó. ừm, Rồi là cái đã Nó quá. Thế ờ, cảm xúc của em khi đứng trước nó là gì? em có cảm giác như em đang gặp lại một điều gì đó thân thuộc trong Ừm, quá khứ của ừm, OK. Rồi, bây giờ em đã mở cánh cửa đấy. Khi em xoay cái chìa khóa mở cửa thì em không thấy một căn phòng như em mong đợi. Thay vào đó là bên trong là một cái cầu thang đá dẫn xuống lòng đất. Mở cửa ra là thấy, một cái căn phòng không như mong đợi nhưng mà thấy một cái cầu thang đá đi xuống lòng đất. Em đứng đó vài giây và em quyết định là đi xuống. Thế mà em vừa mấy bước thì em vừa đếm từng bước chân của em. Thì em nghĩ là em sẽ bước bao nhiêu bậc thang thì đến cái tầng dưới, đến đáy của cái phòng bên dưới đấy? tự nhiên trong đầu em nhảy ra con số 72, em hông biết tại sao. Ôi, đi 72 bước dã man! Đúng là gym ở New York khác. Đúng rồi, một ngày phải 10 bước. Ừ, thật đấy, khiếp, này ở bên Mỹ là đi bộ nhiều chứ ở Việt Nam chả đi bộ nhiều, kinh khủng. Ê. Rồi bây giờ mình đã đến số tầng hầm, bước 72 bước của mình đã xuống tầng hầm rồi. Cái không gian dưới tầng hầm thì tối đen như mực,
nhưng trong bóng tối thì em nghe thấy tiếng người. Em đoán nó là tiếng gì? Nó là tiếng khóc khóc khẽ, hay là tiếng rên rỉ, hay là một giọng nói đang gọi em? Ba thứ: tiếng khóc, tiếng rên rỉ, hay là một giọng nó người đang gọi bạn, gọi em. Kỳ quá vậy! Em nghĩ là em nghĩ sẽ là tiếng khóc. Ok, tiếng khóc khẽ đúng không? Rồi. Em không rõ đấy là ai đang ở đâu đúng không? Thế phản ứng đầu tiên của em khi mà nghe tiếng khóc này là gì? Em sẽ tìm nơi phát ra tiếng khóc đấy, hay là bỏ chạy lên cầu thang, hay là đứng yên không nhúc nhích vì sợ? Ừm, em nghĩ em sẽ đứng yên một lúc để quan sát. Đứng yên đúng không? Ok. Thế bất ngờ từ phía trên cầu thang một ánh sáng nhẹ chiếu xuống. Em nghe thấy tiếng chân và có một người đang bước xuống về phía em. Thế là người đó là ai? Thế hãy thử mô tả gương mặt cảm xúc của em khi nhìn thấy người đấy. Ừm, bạn cùng nhà của em Ừm. đang xuống để cứu vớt em lên. Em cảm thấy thật nhẹ nhõm và mừng rỡ, xong mình bấu lấy bạn để đi lên. Ok. Thế người kia sẽ đưa em đi sâu vào trong tầng hầm. Đấy, bây giờ mình vẫn đang ở tầng hầm và mình đi sâu vào trong tầng hầm. Thì có một cánh cửa nhỏ nữa hiện ra ở cuối hành lang. Em mở nó ra, lần này thì thực sự là một căn phòng. À, thì ở giữa phòng có một chiếc bàn, và trên bàn đó có một vật duy nhất. Thì đó là cái vật gì? Và em làm gì với nó? Cảm giác của em như thế nào khi em nhìn thấy nó? Ừm, em nghĩ trên bàn sẽ là một quyển sách, Ừm, ờ, sách cổ, giấy cứng, hardcover. ừm, Em nghĩ trong quyển sách đó sẽ giải thích xem cái nơi này là ở đâu và ừm, chuyện gì này. ừm, ô. Thế bây giờ mình đã kết thúc cái chuyến hành trình của mình, thì bây giờ mình sẽ giải giải nghĩa những cái thứ mà em, nhìn thấy nhá. Thì cái cánh cửa đầu tiên mà mình gặp phải trong cái câu chuyện này nó sẽ là những cái cơ hội trong đời thực của em, và cách mà em tiếp cận những cái thay đổi an toàn hay là mạo hiểm. Số bậc thang thì sẽ thể hiện mức độ em dấn thân vào nội tâm hoặc là cái khó khăn đấy. Ít thì nghĩa là em đối mặt nó rất là nhanh, nhưng mà nhiều thì em sẽ phải dành rất là nhiều thời gian suy tư và sâu về những cái nội tâm của em hay là khó khăn của em. Đó. Âm thanh trong bóng tối thì nó sẽ thể hiện cho cái cảm xúc trong tiềm thức mà em phải đối diện. Tiếng khóc thì là sự, hơi tổn thương một chút, rên rỉ thì là lo âu, còn gọi tên thì là sự mong chờ, mong muốn, mong cầu cần kết nối. Phản ứng của em thì nó sẽ là phản phản xạ khi em gặp một cái khủng hoảng trong đời sống. Ví dụ là tìm kiếm thì là thể hiện sự chủ động, bỏ chạy thì sẽ là phòng vệ, còn đứng yên thì nó là cảm giác là hơi overwhelmed in the moment. Người đến cứu thì sẽ là người hoặc là điều gì đó em cần để vượt qua những cái điểm chuyển giao trong cái cuộc đời của mình. Người thân thì sẽ là sự an toàn, bạn cũ thì sẽ là người được hiểu, còn người lạ thì sẽ là mentor mới. Cái đây sẽ, giống người thân quá ha. Vật trên bàn thì sẽ là thể hiện, nội lực và giá trị em mang lại trong những cái giai đoạn mới. Thì ở đây em lựa chọn là sách, thì nó sẽ thể hiện cái sự, học hỏi, sự, eagerness to learn trong cái giai đoạn mới. OK. So how do you feel? Anh cảm thấy như thế nào về cái trải nghiệm đi xuống hầm này? Em thấy nó có đúng với mình không? Yeah, em thấy đúng rất là nhiều luôn á. Em là gen đứa overthink nên em thấy 72 bậc thang là đúng bài rồi. Em sẽ phải nghĩ 72 Ừ. lần về cái challenge đó. Em cảm thấy chuyện, eagerness to learn cũng là một cái resonate với em. Em là người, thích, nghĩ, thích reflect và luôn tìm kiếm cái điều mà mình có thể học hỏi ngay cả trong những cái khó khăn, thử thách của mình. OK. Rồi, thế bây giờ mình tưởng tượng là cái quá trình mà đi xuống cái cầu thang hầm này nó cũng giống cái việc mà mình đã mình giai đoạn mình chuyển từ sinh viên, mình đi tìm công việc, mình bắt đầu là struggle với cái quá trình tìm việc, và cuối cùng là mình đã landing được một cái job ở Mỹ. Thế thì bây giờ mình sẽ quay lại hiện tại một chút. Thế thì em thấy là cuộc sống hiện tại của em đang như thế nào? Nhỉ? Mô tả một chút về cái cuộc sống hiện tại của em. Ừm. Ờm, Cuộc sống hiện tại của em có rất là nhiều điều, thú vị khiến em cảm thấy biết ơn, Ừm, ờ, được bình yên cho em mỗi ngày.
để sáng thức dậy cảm thấy là, mình có một cái điều gì đó để mong chờ, mình háo hức được đến, chỗ làm, Ừm, rất là trân trọng công việc của mình, ờ, đang được làm đúng những thứ mà mình đã từng mong ước. Bên cạnh đó cũng có nỗi lo, thực sự là vẫn vẫn có những nỗi lo về những điều mà sẽ chờ đón mình ở phía trước á. Em cảm thấy là cuộc sống của sinh viên quốc tế ở Mỹ nó có nhiều cái biến động ừm, mà không thể nào kiểm soát được hết. ừm, Bản thân em là một người khá là thích kiểm soát cho nên là một thứ em cũng đang cần học, ừm, phải đơn giản là chỉ chấp nhận mọi thứ thôi và tập trung vào những cái mà mình có thể làm được, thay vì ừm, chuyện lo lắng quá nhiều. ừm. Thế á, khi mà chuyển sang, cái vai trò là người đi làm một người đi làm ở Mỹ á, thì em nghĩ em thấy cái cuộc sống của em nó khác gì nhiều so với khi mà mình còn làm sinh viên không? Ừm. Ờm, em cảm thấy nó có một kiểu 9 to 5 job thì nó có một cái structure cho cái ngày của mình á. Ừm, Mình biết là mình sẽ clock in vào 9 giờ sáng và clock out lúc 5 giờ chiều. Còn ừm, cái khoảng thời gian sau đó là khoảng thời gian của bản thân mình. ừm, Em khá là bản thân em khá là thích cái boundary rõ ràng như vậy, ờ, để cho em có thời gian để nghỉ ngơi. ừm, Còn em thấy hồi sinh viên á thì cái boundary nó khá là mờ nhạt, có lúc nào trong trạng thái là, phải làm assignment, phải chuẩn bị cái này, chuẩn bị cái kia cho cái next step của mình. Thì ừm, thật ra là cuộc sống đi làm đôi khi nó nhẹ nhõm hơn. Ờ, em cảm thấy em cũng thích việc là mình được ứng dụng những cái mà mình đã được học ừm, vào practice và nhìn thấy nó được thực hiện như thế nào, có những cái gì đúng và có những cái gì sai. Thì đó cũng là một thứ khiến em cảm thấy thích thú. ừm. Hay quá. Thế ví dụ làm việc trong cái môi trường, người Mỹ á, ví dụ đi học thì cái cảm giác mà đi học với các bạn thì nó compete kiểu khác, đúng không? Thì ví dụ, làm việc với những cái người Mỹ nghĩa là những cái người ở trong cái không gian, đấy thì em, cảm thấy là có những cái thuận lợi và có những cái khó khăn gì với vai trò là một Ừm, cái người Việt Nam, nghĩa là một người Việt Nam đang làm việc ở Mỹ? ừm. Ờ, thực ra môi trường ở Higher Ed, môi trường giáo dục nói Ừm, chung á, em thấy mọi người rất là thân thiện, rất là collaborative và rất là respectful. Cho nên là cái việc mà hợp tác với nhau trong công việc em thấy khá là dễ dàng, mọi người cũng rất cởi mở và, kiểu, thấu hiểu cho mình đối với những thứ mà ví dụ như là đang nói chuyện thì mình không biết là dùng cái từ gì, hoặc là mình không có diễn đạt được đúng cái ý của mình á, thì mọi người lâu lâu thỉnh thoảng mọi người vẫn vẫn sẽ hiểu và sẽ bỏ qua, ờm, để có thể đồng cảm với mình hơn. Mọi người cũng có sự tò mò về văn hóa của em, ví dụ mọi người hay hỏi là ở Việt Nam thì cuộc sống như thế nào, ừm, xong rồi một số đồng nghiệp của em đến thăm Việt Nam á, nên mọi người cũng hay kể chuyện hồi đó tới Việt Nam thì làm sao, thì em rất là dễ thương. Ờm, em nghĩ, văn hóa làm việc thì đôi khi sẽ có những cái, hông hẳn là xung đột hả? Em đang dùng từ gì ta? tranh luận. Sẽ có những cái hiccups nhỏ nhỏ, ví dụ như là ở môi trường Mỹ đi thì em thấy mọi người rất là democratic, Ừm, sẽ muốn lắng nghe ý tưởng của tất cả mọi người, xong rồi cái quá trình đưa ra quyết định thì sẽ rất là kiểu, again rất là democratic, kiểu, mọi người đều sẽ có tiếng nói, nhưng mà đôi khi nó làm cho cái quá trình đưa ra quyết định nó rất là chậm á, thì lâu lâu mình cũng sẽ bị sốt ruột. Mình ở châu Á thì mình quen với lại chuyện là, sếp hãy đưa cho tôi ý tưởng, sếp hãy đưa ra decision đi, xong rồi mình sẽ execute, thì ừm, thỉnh thoảng thấy mọi thứ nó move hơi chậm so với lại cái mong muốn, nhưng mà đổi lại thì again là tiếng nói của ai cũng sẽ được lắng nghe hết và ý tưởng của ai cũng sẽ được tôn trọng hết. ừm, ừm. Nice. Thế em thấy thích nhất điều gì trong cái quá trình đi làm của em? Thích nhất? À, em là người thích học, và cái công việc này cho em cơ hội được học về rất là nhiều thứ, rất là nhiều chủ đề khác nhau, tại vì em làm nghề của em là thiết kế, trải nghiệm học tập và cái nền tảng mà em đang làm á, thì tụi em làm khóa học về rất là nhiều chủ đề, về AI cũng có nè, về, behavioral science cũng Ừm, có. Gần đây em làm một khóa về sự tò mò, về curiosity, cảm ừm, thấy rất là lúc mà ngồi ở trong studio quay thì cảm thấy là, trời ơi, mình giống như là mình được ngồi trong lớp lại một lần nữa và mình được nghe thầy cô giảng, thì em cảm thấy đó là một cái niềm vui lớn trong công việc của em. đã quá ha. Thế, đến cái thời điểm hiện tại á, thì em còn đang cái chủ đề hôm nay của mình là, survive and thrive, đúng không? Đến cái thời điểm hiện tại ngồi tại đây thì em, thấy là mình, có đang, thrive chưa? Và điều gì khiến em nghĩa là cái điều gì, đưa ra dấu hiệu cho em, xung quanh em mà em cảm thấy là ô kê, mình có thể là đã vượt qua được cái giai đoạn là chỉ survive thôi mà đã bắt đầu thriving rồi? Ừm. Em không chắc mình đã thriving chưa, em chỉ thấy là em đã ổn hơn, giống như là mới vừa bước ra khỏi một cơn bão vậy á, và biết là mình
sống sót và mình, có một căn nhà để trở về. Thì hiện tại em chỉ rất là biết ơn là mình có một công việc mà mình rất là thích, mình có một cái nhà nhỏ xinh để mình đi về. Ừm, Mình, hông phải tính toán quá nhiều nếu như mình muốn, treat bản thân, một bữa ăn ngon hoặc là ừm, mua một cái đồ random nhảm nhí. ừm. Thì em thấy những cái thứ nhỏ nhỏ đó là những thứ khiến em cảm thấy rất rất là biết ơn. Còn thriving hơn em vẫn chờ có những cơ hội khác để em thriving hơn nữa, em nghĩ là vẫn sẽ có nhiều room to grow, nhiều thứ trong cuộc sống mà em muốn improve nữa, nên là yeah, chưa hẳn là thrive mà happy với cuộc sống. Nghĩa là bớt qua được cơn bão rồi, đúng không? Bây giờ mình đang chờ thêm những cái cơ hội nữa. Ờm, Thế nếu mà em có thể nói được một điều với bản thân em, cái cô Thảo Phương và ngày đầu mà bước chân sang Mỹ á, thì em sẽ nói gì về cái cô đấy? Ừm. Em có nhớ là cái đoạn mà em chuẩn bị qua đây em rất là lo và em có viết một cái bài trên Facebook về chuyện là em cảm thấy lo lắng về cái sắp tới á, thì anh có comment cho em một câu là "NYC is waiting for you." Ừm, Thì cái câu đó đã cho em rất là nhiều động lực, vì em cảm thấy là, tại sao mình lại lo lắng về những thứ mà nó chưa xảy ra, trong khi sẽ có rất là nhiều điều tốt đẹp khác đang chờ đón mình. Có một cái thành phố tuyệt vời, những con người tuyệt vời, những cái hành trình rất là tuyệt vời đang chờ đón mình ở phía trước. Thì ừm, chắc cũng sẽ, mượn câu đó của Sander để nói với bản thân là "NYC is waiting for you." ừm. And you fit in very well. Anh thấy là em hợp với New York vãi luôn ấy. Ô kê, thế thì mình cũng đã gần đến hết chương trình rồi đấy. Bây giờ mình còn một câu nữa là bây giờ mình sẽ đi qua hiện tại, tại vì là mình vừa mới nói là ô kê, mình vừa qua cơn bão và bắt đầu mọi thứ ổn định rồi. Thế nếu mà em nghĩ là về tương lai một chút thì em nghĩ là con đường phía trước của mình sẽ như thế nào? Em nghĩ thực ra là tại vì mình đi bằng học bổng Fulbright nên là mình sẽ bị ràng buộc yêu cầu là sẽ phải trở về nước. Ừm, Em hào hứng nhưng mà cũng cũng lo lắng về những điều ẩn số đang chờ đợi em về cuộc sống ở Việt Nam, rồi, tái hòa nhập cộng đồng như thế nào và mình sẽ mang được gì về để đóng góp lại cho community và pay it forward. ừm, sure. Cái điều gì khiến em, tò mò hoặc là đang, lo lắng nhất trong cái quá trình settle down trở về? Ừm. Ờm, em honestly lo lắng nhất về chuyện việc làm. Tại vì công việc của em là một công việc khá là đặc thù ở Mỹ. Ở Việt Nam thì cái ngành này nó chưa có phát triển nhiều lắm, nên là em khá là lo lắng liệu là mình có thể tìm được một cái cơ hội phù hợp với mình hay không? Sure. Wow! But good, Lại manifest. ừm, gọi là, nhảy từ một cái pool này sang pool khác vẫn là câu chuyện là làm sao để đi tìm việc. Đúng rồi, trời ơi, 3 năm cuộc sống chỉ xoay quanh một câu hỏi. I believe you can do it. Yeah, you did it in the US and you will do it in Vietnam. Yeah. Me Ô kê, too. rồi, thế chắc là mình cũng đã hết, những câu hỏi mà anh muốn hỏi ngày hôm nay rồi. Nhưng mà anh sẽ muốn hỏi một cái câu mở cho em là em có điều gì mà em nghĩ là mình muốn chia sẻ thêm, hoặc là điều gì mà mình suy ngẫm lại trong cái quá trình 3 năm đấy mà em muốn chia sẻ thêm không? Thực ra em thấy việc đi du học, Ừm, ờ, em nhận ra nó hông hông phải là câu trả lời cho mọi thứ á, nó chỉ là một cái ngã rẽ mà mình có thể take. Hồi đó thì trước khi mình được du học thì em cảm thấy là, chỉ cần mình đạt được học bổng, mình đặt chân sang đất nước là mình sẽ có câu trả lời cho mọi câu hỏi trong cuộc sống, nhưng mà thực ra nó chỉ là một cái ngã rẽ, một cái sự lựa chọn khác. Ờm, em thấy là mình có rất là nhiều sự tự do, nhưng mà đổi lại là cũng sẽ có rất là nhiều khoảnh khắc mà mình cảm thấy cô đơn á. ừm, Ừm. Chuyện, đi làm một ngày dài về và không có ai chờ mình, đôi khi là tự do, đôi khi là sự tủi thân. Nên em thấy, nó cho em một cái góc nhìn rất là khác về cuộc sống, kiểu như là, mình bắt đầu hiểu được những cái gánh nặng cơm áo gạo tiền của bố mẹ ngày xưa, rồi những cái lo toan của người lớn, mình hông còn hồn nhiên, hông có mơ mộng như như hồi đó nữa. ừm, Thì là một cái lăng kính khác nó vừa ạp vào cái bộ não của mình và mình phải nhìn qua một cuộc sống bằng một cái góc nhìn khác. Thì em thấy là một cái trải nghiệm rất rất là thú vị trong cái hành trình phát triển của mình. ừm. Wow, nice ending, tuyệt vời. Rồi, rồi thế bây giờ mình sẽ, kết thúc cái buổi hôm nay bằng một cái hoạt động là bây giờ mình sẽ show cái bức tranh mà mình đã vẽ cho người kia. Ô kê, thế thì, anh sẽ show trước tại vì là anh là người lắng nghe nhiều hơn. Ta-da! Ồ! Trời, artsy quá vậy! Rồi, đây chính là, câu chuyện của em trong cái quá trình này. Anh thấy là đây là hình ảnh của em và anh thấy của em ngày hôm nay này, có thành phố, có những cái chế road trip, có những cái buổi, đi chia sẻ ở, conference,
rồi học hỏi rất là nhiều, rồi có những cái lúc mà chảy nước mắt, khóc rất là nhiều, gọi là, chảy mồ hôi đi, phỏng vấn các kiểu. Những cái con đường nó đã bước đi rất là dài, đúng không? Trong cái quá trình đấy nó rất là những cái bước đi mà mình phải lấy rất là dài. Rồi những cái con người xung quanh em, những cái sự sympathy, curiosity mà em đã gặp phải. Đó, nó cũng, nghĩa là cái mà anh nhìn thấy ở trong cái quá trình này nó cũng là khá là chaotic ấy, nghĩa là lúc nào nó cũng có những cái thứ gì đấy nó nhảy vào nhảy ra, nó quằn lằn tuần tà là vần, đó. Nhưng mà dù sao thì mình cũng make it through, đó. Đấy, thì là một cái, lời động viên cho em và lời, bảo chứng gọi là, appreciation vì, em đã, kiểu, rất là resilient và vượt qua những cái khó khăn đấy. Very proud of you. Ô kê, rồi nào bây giờ show bức tranh của em đi. Em thấy gì về về, trong cái quá trình vẽ này này? Trong quá trình này em cảm em cảm thấy có những cái flash of memory hiện ra trong trong đầu của em á. À, có những cái ký ức mà em đã lâu rồi không lôi lên để nhớ về nó, ví dụ có hình cái vali, xách vali những ngày đầu Ờ, qua Mỹ. Rồi, chuyện, em rất là thích cái trò chơi của mình lúc mà kể câu chuyện đi xuống hầm. Em đang nghĩ về cái hình ảnh cánh cửa và cách mà em approach cơ hội, hình như em cảm thấy là mình đang hơi an toàn quá và có vẻ như là đang chưa thực sự ready to take risk như là em nghĩ. ừm, Là một thứ mà em có thể suy ngẫm thêm về bản thân. ừm, Ờm, em nghĩ cuối cùng hình ảnh cuối cùng là một, trái tim phát sáng. Em cảm thấy là, ờm, dù có thế nào đi nữa thì miễn là mình chỉ cần mình có niềm tin vào bản thân của mình á, thì mình có thể vượt qua rất là nhiều thứ mà mình nghĩ là mình sẽ hông làm. wow, tuyệt vời! Rồi, cảm ơn có những chia sẻ rất là hay ho của Thảo Phương. Thì chắc là đã kết thúc, cái buổi hôm nay rồi, thì, anh mong rằng là Thảo Phương đã có những cái thời gian, trao đổi, cảm thấy vui vẻ, vì nhớ lại những cái quá trình mà 3 năm mình vừa rồi. Thì cũng hy vọng là những cái chia sẻ của Thảo Phương ngày hôm nay sẽ hỗ trợ được những cái bạn nào đấy, đang tìm kiếm cái cơ hội đi du học hoặc là cũng đang, sống ở một cái nước nào đấy, làm việc ở một nước, khác và cũng gặp những cái khó khăn tương tự thì các bạn có thể lấy thêm, có thêm, nguồn cảm hứng và động lực để vượt qua những cái khó khăn hiện tại các bạn ấy ha. Cảm ơn anh vì cho em cơ hội để ngồi lại và reflect về cái hành trình của bản thân vừa qua, cho em nhiều cái góc nhìn mà em chưa từng thấy về hành trình của mình, về thí dụ như chuyện How Chaotic It Is. Ờ, Cảm ơn Sander vì đã là một trong những cái, nguồn động viên rất là lớn của em trong 3 năm vừa rồi. Mà em còn nhớ hồi xưa ngày em buồn ơi là buồn, Sander gửi cho em 10 10 đồng để đi uống trà sữa. Yeah, sure. Yeah, thôi chúng ta phải sống, nương tựa vào nhau thôi, những ngày tháng, gọi là, phải tự sống nương tựa vào nhau. OK, rồi, cảm ơn Thảo Phương đã tham gia buổi hôm nay. Bây giờ cũng, chắc tầm 9:00-10 giờ ở bên, Mỹ rồi, đúng không? Mà ngày mai sẽ phải bắt đầu, một tuần làm việc mới, thì chúc Thảo Phương có một tuần làm việc, gọi là, nhiều năng lượng và hết mình. OK, bye bye. Thank you, bye bye anh. Bye nhỏ.